chào mừng giới thiệu cho mấy bạn một chiếc thuyền đang đánh quả rồi nó sửa bên xe cũng nó sửa ăn bên bên xe thì có quả của nhưng mà rồi hai con một con trai cho mình nè hai con nuôi nè đây nhưng còn nếu con nói này cái điện mình nước nó đây là giữ bình của nó đây cái đèn nó đi cái móc kia trong bên này của nó đây là cái đầu